trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Kỳ trước, mình đã tìm hiểu về hai thể loại âm thanh là diegetic và non-diegetic rồi. Thì nói vắn tắt, diegetic là những âm thanh mà nhân vật trong phim có thể nghe được. Còn non-diegetic là những âm thanh mà chỉ có khán giả nghe được, còn nhân vật trong phim thì không nghe thấy. Về cơ bản là như vậy ha. Nhưng trên thực tế mọi thứ đều có thể kết hợp và luôn có ngoại lệ, đặc biệt là trong một ngành sáng tạo như điện ảnh. Đó là lý do vì sao mình có thêm một thuật ngữ mới, đó là transdiegetic. Trans ở đây nghĩa là sự chuyển đổi giữa cái này với cái khác. Thì transdiegetic nghĩa là sự chuyển đổi qua lại giữa diegetic và non-diegetic trong một bộ phim. Ví dụ, một đoạn nhạc đang là diegetic, nghĩa là nhân vật trong phim đang nghe được đoạn nhạc đó. Đột ngột, nó chuyển sang non-diegetic, nghĩa là sang một cảnh khác. Nhạc vẫn còn đó nhưng mà nhân vật trong cái cảnh đó lại không thể nghe được nhạc. Sharing your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I will do it for you. Hoặc một đoạn nhạc mình tưởng là non-diegetic, hóa ra lại là diegetic. Thì cảnh sẽ chuyển từ một cái cảnh không liên quan đến âm nhạc sang cảnh một nhân vật nào đó đang nghe nhạc. Ví dụ như đoạn nhạc sau trong Trùng Khánh Song Lâm của Vương Gia Vệ. Và cũng có khi không phải âm nhạc mà là lời dẫn chuyện luôn. Oh no! Oh no was right for the exhausted ape nappers. Why don't you say something constructive for a change? Like what we should do now? Because I don't like you. Đôi khi vẫn có những đoạn nhạc mình rất khó phân loại đó là diegetic hay là non-diegetic. Ví dụ như đoạn giới thiệu của nhân vật Lester. My name is Lester Burnham. This is my neighborhood. This is my street. This is my life. I'm 42 years old. In less than a year, I'll be dead. Of course, I don't know that yet. Chị thấy không? Lời dẫn chuyện của một nhân vật dự báo cái chết của mình. Vậy thì trong hiện tại nhân vật này không còn nữa. Mình có thể xếp lời dẫn chuyện này vào thể loại non-diegetic. Nhưng mà anh chàng này đang kể lại câu chuyện của ảnh và anh ta có vai trò trong câu chuyện đó. Thành ra lại là diegetic. Nên thật khó để phân loại, đúng không nị? Cho nên tốt nhất là không cần phân loại luôn. Và đó cũng là ý đồ của đạo diễn để tạo ấn tượng cho phần mở đầu. Hoặc một ví dụ khác là cảnh sau của La La Land.
âm nhạc đột ngột chuyển sang một giai điệu khác. Nhưng mà cái giai điệu đó chỉ ở trong đầu nhân vật chính thôi. The thing about Nicaragua is it's less developed. It's a little underdeveloped. Right. You know, I think there's a little more. Yeah, then I don't know. I don't know if it's safe. Yeah, yeah. You know? Kind of the native to the rest of those sort of things. It just work. Actually, China's going to build a canal. Isn't China? I'm sorry. Nị thấy không? Nguyên tắc là như vậy đó, định nghĩa là như vậy đó. Nhưng mà dưới bàn tay và trí tưởng tượng của con người, mọi thứ đều có thể xảy ra, mọi ranh giới đều có thể phá bỏ. Rồi giờ để kết thúc bài hôm nay á, mình hãy cùng xem cảnh phim cuối cùng trong bộ phim Joker. Đây là cảnh nhân vật Joker hát theo nhạc nền. Mặc dù á, phần nhạc nền này thực tế trong phim các nhân vật không thể nào nghe thấy được. Một đoạn nhạc vừa mang tính mỉa mai, vừa tô đậm sự bệnh hoạn của nhân vật này. Giờ mình cùng xem nha. That's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks Stopping on a dream. out Let it get me down. 'Cause this fine old world, it keeps spinning around. I've been a puppet, a pauper, a pirate, a poet, a pawn and a king. I've been up and down and over and out. And I know one thing. Each time I find myself laying flat on my face, I just pick myself up and get back in the race. That's life. That's life. That's life. And I can't deny it. Many times I thought of cutting out, but my heart won't buy it. But if there's nothing shaking come this here July, I'm gonna roll myself up in a big ball and